Xin chào tất cả các bạn nhé. Chào mừng tất cả các bạn đến với video tiếp theo của mình. Lâu lắm mình không làm cái clip chạy map đường đất đèo núi Quarry rồi các bạn. Thì hôm nay mình sẽ chạy lại xem cái map đường đất Quarry nó có sự thay đổi như nào không nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ xuất phát nha. Ở đây mình đã chọn cái bản đồ là Stuttgart đến Quarry nha. Quarry này là chính là cái map đường đất đường đèo đồi núi đấy. Và bây giờ xuất phát thôi các bạn nha. Rồi, đây. Từ lúc mình từ cái video mà mình ra cái bản map đường đất, nó là cái map 0.3.6.6, bản này là 0.7 0.3.7 rồi các bạn ạ. Thì nó đã update lên bản cao hơn. Thì không biết là nó có thay đổi gì nhiều hay không, thì mình và các bạn sẽ cùng khám phá trải nghiệm nhé. Ok, đoạn này mình phải rẽ này. Cái đoạn xe này nó cua ra, xe nào đấy, nó cua vào này. Ồ, cái đường nó cua nhìn buồn cười nhỉ. Đây, bây giờ là đang là sáng sớm các bạn ạ, mặt trời mọc. Có biển báo với đường ưu tiên hết đường ưu tiên hình như thế. Ở đây thì hình như nó vẫn như vậy, không có gì thay đổi. Cái thay đổi hình như là đây này. Đó. Ở đây nó vẫn vậy các bạn. Ui, tự nhiên lại xuất hiện đằng trước một chiếc xe đầu kéo ấy này. Đoạn này chưa có sự thay đổi mấy. Có một cái nhà ở trong vườn kìa. Có sự thay đổi thì chắc là từ đoạn này. Tại vì mình hôm trước mình lên là nó có vẫn chưa có thấy. Đây có một cái chòi này. Đấy, ở đây có mấy đống gỗ này. Đấy là sự thay đổi các bạn ạ. Có sự thay đổi nữa là có thêm xe tải. Có thêm xe tải với cả thêm mấy khối gỗ, xe công.
cái đội này đi chậm quá, làm xe mình đi theo sau nó không có vừa miếng. Rồi sắp đến cái đoạn rẽ vào đường đất rồi các bạn ạ. Bên kia nhìn thấy một chút rồi. Đây chính là cái khu vực rẽ này các bạn này, cái chỗ xe màu xanh đấy. Rồi bây giờ mình sẽ rẽ vào đường đất nhé. Đường đất đây. Để mình cài thêm mấy cái chế độ cho nó hay nhỉ. Ô lăng trò chơi này, mặt sau này. Ok. Đấy, bật như này lên để cho nó nhìn hay hay một chút. Có vấn bóng à, độ bóng. Cái đoạn đường đất này thì vẫn giữ nguyên, không có gì thay đổi hết. Wow. Một đoạn này sương mù dày thế. Đoạn này đoạn cua gắt này. Đây là cái vị trí mình hay có cái view cho anh em ấy. Rồi vào đây dừng nghỉ một tí nhỉ. Đây lấy cái ảnh ở đây. Rồi đi tiếp.
Đó. Ở dưới đây bên phải mình là vực này. Đoạn này cua gắt này. Ở đây có một nhà. Nếu mà các bạn đi đến đây buồn ngủ thì có thể cho tài xế ngủ ở đây. Ui, cái gì đây? Ở đây công trình nó làm mấy hơn rồi này. Cái mấy con máy xúc, máy ủi, máy chở ấy nó cho vào gọn hơn, có thêm mấy con ô tô con. Nếu mà các bạn mà đến mỏ đá rồi ấy, thì sẽ nghe tiếng máy đang hoạt động với cả nước chảy róc rách. Nhưng mà các bạn đến gần thì lại chả thấy máy hoạt động mà vẫn kêu. Nó hơi ảo một chút là cái đấy các bạn. Ô đây rồi à? Ồ, nó có thêm cái điểm trả hàng ở đây này các bạn này. Đây, cái điểm này là mới này. Có đúng. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.